Vùng nước mặn chỗ Sáu trồng được nhiều cây ăn trái lắm luôn á. Chỗ Sáu ở là vùng nước mặn quanh năm nên không có mùa nào mà nước lợ hết á. Vùng nước mặn này á, trồng cây ăn trái phải bờ cho cao và mình cũng xuyên đi chăm sóc cây trái, chăm sóc cây trái nó mới tốt nha cả nhà. Chứ mình trồng bỏ phế là cây trái tiêu hết trơn, không có để ăn đâu. Những cây nào mà chính tay mình trồng có trái á, là thích lắm luôn á cả nhà. Khu vườn này hơn 2 con đất á, Sáu trồng cây ăn trái hết trơn luôn á. Đất mà có lõm nào trống là Sáu ghim vô mấy cây khóm. Mấy cây dừa này năm rồi thất trái lắm luôn á. Nên năm nay Sáu rửa mấy cây dừa này bón phân nó mới được. Hơn cả tháng nay ông trời ông nắng mà ngày hôm qua ông mưa mừng lắm luôn á cả nhà ơi. Mừng quá à, làm khỏi xách nước đi tưới. Lâu lâu có đám mưa nhìn cây nó tươi tốt thích quá à. Ham trồng cây ăn trái gì chứ ăn có hết đâu. Ở nhà ăn không có hết á, đem hái chia cho bà con ngựa nghếch ăn lấy thảo. Ông trời ông nắng biết bao lâu á, ao cá rô nó bị cạn nước mà ngày hôm qua đám mưa lớn mấy cá rô nó mừng lắm luôn á. Mấy đám đục bình nó cũng tươi tốt lên nữa. Còn những cây trái này là xung quanh nhà nè. Xung quanh nhà những cây ăn trái cũng nhiều lắm luôn á. Bởi vậy mỗi lần hái là sẽ leo lên nóc nhà á. Sữa, cây mận,